PlayStation Portal nhanh chóng bán hết hàng ngay ngày đầu tiên mở bán. Dù ban đầu nhiều người hoài nghi về khả năng của nó, nhưng thiết bị cầm tay PlayStation Portal đã được bán hết ở nhiều nơi trên toàn cầu. Chiếc máy chơi game PlayStation Portal mới đây đã được bán hết ở nhiều nơi trên thế giới vài tuần trước ngày phát hành dự kiến. Sự khởi đầu đầy hứa hẹn cho giai đoạn đặt hàng trước này cho thấy rằng nhược điểm lớn nhất đối với thiết bị cầm tay đầu tiên của PlayStation trong hơn một thập kỷ là việc nó không thể hoạt động như một máy chơi game độc lập đã không cản trở nó trở thành một thành công về mặt thương mại. Rò rỉ lần đầu tiên vào cuối tháng 5 với tên gọi Project Kill, PlayStation Portal cuối cùng đã công bố tên và giá chính thức 3 tháng sau đó. Nhưng khoảng cách giữa các cột mốc đó không là gì so với chu kỳ phát triển tổng thể của thiết bị cầm tay này mà một số bằng chứng gần đây cho thấy là bắt đầu từ trước năm 2015. 8 năm sau, Sony mở đơn đặt hàng trước cho thiết bị này vào ngày 29 tháng 9. PlayStation Portal sau đó chỉ mất chưa đầy một ngày để bán hết trên tất cả các nhà bán lẻ trực tuyến ở Nhật Bản. Và mặc dù sự khởi đầu mạnh mẽ tại quê nhà của Sony này có thể không gây ngạc nhiên, nhưng thiết bị cầm tay này cũng đã được liệt kê là hết hàng trên Amazon của Hoa Kỳ. Trong khi đó, cửa hàng PlayStation Direct ở các tiểu bang Hoa Kỳ đã giới hạn số lượng đơn đặt hàng ở một thiết bị cho mỗi người chơi do nhu cầu cao từ các game thủ. Sau khi mở các đơn đặt hàng nâng cao, ban đầu vào cuối tháng 9 thì Best Buy hiện cũng hết hàng và liệt kê PlayStation Portal là sắp ra mắt chứ không thể đặt mua thêm. Trong khi GameStop chỉ chấp nhận các giao dịch mua sớm từ những người đăng ký Pro do sản phẩm có nhãn bán chạy nhất cho danh mục phụ kiện PS5. Sony chưa bao giờ tiết lộ số lượng đặt hàng trước tối đa mà họ dự định thực hiện trước khi ra mắt chiếc máy khiến chúng ta không thể đánh giá chính xác PlayStation Portal đã bán chạy như thế nào trong thời gian trước khi phát hành này. Điểm so sánh gần nhất của nó là PSVR 2. Nhu cầu ban đầu của nó không bao giờ vượt quá nguồn cung dự kiến trong thời gian chuẩn bị ra mắt vào tháng 2 năm 2023. Tuy nhiên, phụ kiện VR dành cho PS5 vẫn bán được 600.000 chiếc trong 3 tháng đầu tiên có mặt trên thị trường. Sony đã xác nhận điều này vào tháng 5. Dựa trên ví dụ hạn chế đó và giả sử PlayStation Portal không có số lượng đặt hàng trước nhỏ hơn PSVR 2, rất có thể thiết bị cầm tay sắp ra mắt này sẽ đạt doanh số 1 triệu. Đơn vị được bán ra không lâu sau khi phát hành. Nhóm khách hàng tiềm năng của nó xấp xỉ 40 triệu, bằng số lượng máy chơi game PS5 mà Sony đã bán được tính đến tháng 7. Tuy chúng ta vẫn còn phải chờ xem liệu có nhà bán lẻ nào không còn nhận đơn đặt hàng thiết bị cầm tay này có mở một đợt đặt hàng trước khác trước khi máy ra mắt vào giữa tháng 11 hay không, nhưng hiệu suất thị trường ban đầu này cho thấy rằng chiếc PlayStation Portal hứa hẹn về tính năng màn hình PS5 di động với thời lượng yên dài, đã lôi kéo nhiều game thủ mở ví, ngay cả khi bản thân thiết bị này không cạnh tranh với các thiết bị cầm tay độc lập như Nintendo Switch và Steam Deck.